Welcome back to my channel. Được rồi, video này thì mình sẽ cố gắng nói nhanh nhất có thể để không làm phí phạm thời gian của các bạn. Bây giờ Eclipse đã bán và câu hỏi của mọi người là nên chọn con nào đúng không? Ví dụ các bạn đang có đúng 9.375k tín hay 75k coin thì mọi người nên chọn gì đây? Surge hay Eclipse? Quả là một câu hỏi rất là đau đầu. Để trả lời câu hỏi này thì cũng còn tùy thuộc vào các bạn nữa, chứ không hẳn là từ bản thân mình nhé. Mọi người nghĩ mình có cần nhắc qua về kỹ năng của hai con này không nhỉ? Thôi thì cứ nói một chút xíu nhé, một chút xíu thôi các bạn ạ, không mất thời gian đâu. Về Surge thì con này là lao đến khống chế, để khống chế cứng luôn đấy, đứng im để cho các bạn chơi ấy. Thực sự đây là một cái phong cách tấn công nó khiến cho các bạn mà đã bắt được con mồi ấy, thì là cái tỷ lệ các bạn ăn được con mồi lên đến phải 90%. Tại vì còn 10% kiểu vũ khí của các bạn quá yếu ấy. Quên mất, để trả lời cho câu hỏi này là nên chọn một trong hai con là con nào trước ấy. Khi mà các bạn có tiền ấy thì mọi người cũng phải khẳng định là các bạn có đồ ngon nha. Còn nếu mà các bạn không có cái đồ gì ngon ấy thì nói thật là con nào thì cũng như vậy thôi, phải có đồ tốt cái đã rồi hãng nghĩ đến việc là mua con nào nhé. Thì đó là về cái phong cách tấn công của Surge. Tiếp theo là về Eclipse. Cái con này thì đơn giản là tăng hình, tăng tốc và miễn nhiễm với toàn bộ hiệu ứng khống chế. Thì ở đây là có Guardian là có thể phế được con Eclipse này thôi. Nhưng mà ở thời điểm hiện tại ấy, thì súng lửa nó bán rồi đúng không? Ember Gun nó bán rồi, nên việc mà đối đầu với một con Guardian đối với mình nó cũng không phải là một cái điều gì đó nó quá là sợ hãi như trước các bạn ạ. Tiếp theo mình sẽ nói về vũ khí. Về cơ bản cả hai con đều rất là đa dạng. Các bạn có thể chơi cận chiến được, chơi tầm trung, chơi bắn tỉa được hết. Nó rất là tuyệt vời. Phong cách chơi thì vẫn là rình rập, lén lút. Nếu được thì có thể là khống chế, hoặc nếu được thì hãy tàng hình rồi chạy ra tấn công. Về bản đồ cả hai con đều mình thấy là ngang ngang nhau. Để mà nói là Surge và Eclipse nó giống như có hai thế cực của nam châm ấy. Mỗi cái nó đều cân bằng và nó đều mạnh với những cái khoản riêng của nó. Nhưng mà để mà hai con này đối đầu thì lại tùy thuộc vào kỹ năng của người chơi. Về cơ bản thì mình thấy là Surge sẽ có mặt nhỉnh hơn về di chuyển. Tại vì con này nó có thể lướt nhanh và nó có thể thay đổi vị trí hoặc là rút lui các thứ rất là nhanh. Còn Eclipse đơn giản là chạy tăng tốc thôi. Thì cái việc chạy cả tăng tốc thôi của nó mình thấy là nó cũng kiểu bình thường ấy, nó không có cái gì quá là ấn tượng. Khi mà mình chơi một con Surge thì mình di chuyển kiểm soát bản đồ nó sẽ nhiều lúc nó lợi thế hơn là Eclipse. Eclipse đôi khi mình chạy kiểu các bạn tàng hình chạy thì vẫn phải đi ra đúng không? Thì việc các bạn bị những con bot nó auto aim nó bắn nó sốc sát thương các bạn là điều bình thường. Hoặc nhất là cái khẩu bác học ấy, mình tàng hình mà cái quái nào nó vẫn bắn được mình mới ghê chứ nhỉ. Kiểu mình tàng hình mình đứng rồi mình mới chạy nhá, chứ không phải là mình vừa chạy mình vừa tàng hình đâu. Mà cái quái nào nó vẫn bắn được mình, ảo thật sự. Còn chắc chắn rồi, với một Surge thì lúc nó lao đi thì nó sẽ bị hiển thị mục tiêu đúng không? Nó chỉ đến cuối cái quãng đường nó mới tàng hình thôi. Bởi vì biết cái điểm yếu như vậy rồi thì khi mà các bạn lao đi các bạn cũng chọn những cái chỗ phù hợp, không phải hớ hênh. Còn với một con Eclipse thì mình thấy là hầu như là bật kỹ năng lên để chạy thôi, chứ chả ai mà bật kỹ năng lại quan sát là không có ai hoặc là không có nào rồi mới chạy cả. Thì đó là cái điều mà mình thấy là đôi khi Eclipse nó sẽ gặp nguy hiểm nhiều hơn là Surge. Về đến thì mình sẽ nói về cái độ hiệu quả trong trận đấu. Nói chung là cái đoạn này là nói con nào ngon hơn đấy, con nào ngon hơn các bạn ạ. Cái đoạn này là đoạn tập trung đấy. Theo cá nhân mình trải nghiệm cả hai con thì Eclipse sẽ có lợi thế hơn trong những đặc biệt là trong chế độ FFA. Để nói thẳng luôn là con Eclipse chơi trong giải FFA nó sẽ ngon hơn. Tại vì các bạn cũng biết rồi, trong cái giải ấy, không bị khống chế là một điều tuyệt vời, là một lợi thế vô cùng là to lớn. Khi mà mọi người di chuyển trong ý thì tất cả những con khác ấy, tất cả những con bot khác nó đều quay lại nó khống chế các bạn đúng không? Ví dụ mà các bạn chơi Surge chẳng hạn mà các bạn không chọn được những mục tiêu tốt ấy, mà các bạn lao ra hớ hênh ấy thì có thể các bạn khống chế được thì ngay con bên cạnh nó lại khống chế các bạn. Điều này ai mà chơi Surge nhiều rồi thì sẽ thấy là rất là khó chịu đúng không? Kiểu lúc ý các bạn sẽ ao ước là giá như là tôi có một con Eclipse có thể chạy này thong dong mà không bị khống chế. Còn với Surge thì kiểu cứ lâu lâu mà không để ý là y như rằng lại bị con khác nó khống chế, và cái việc các bạn bị bay màu trong giải đấu là rất là dễ dàng. Còn với một con Eclipse như mình nói rồi, cái việc không khống chế là một lợi, không bị khống chế là một lợi thế vô cùng là mạnh của nó.
nó có thể là tự tin bước trước mặt những con Surge khác, hoặc là Barton hoặc là Zapper đấy, nó tự tin nó sốc rồi nó đáp trả những cái đòn tấn công cực kỳ là mạnh, rồi có những cái điểm hạ gục rồi nó lại quay sang nó chơi những con khác, thì đó quả thực là một điều rất tuyệt vời đúng không? Cái việc mình cầm một con sủ gơ khi mà vào giải đấu FFA ấy, mình phải quan sát rất là nhiều, đôi khi mà lỡ ngớ không cẩn thận là đánh nó khống chế một cái là thôi là bay màu các bạn ạ. Nhưng mà đó thì lại là trong giải đấu FFA, ví dụ trong những cái giải đấu 5v5 này, hoặc là trong chế độ 2v2, chế độ chiếm cứ điểm cột mốc ấy, thì mình lại thấy Surge nó có cái điều nhỉnh hơn. Đầu tiên là về kiểm soát bản đồ, tốc độ chạy, bứt tốc hoặc là rút lui, giúp nó nhanh chóng tăng khoảng cách hoặc là thu hẹp khoảng cách với đối phương. Điều này thì còn gì hơn đúng không? Và hơn hết là nó lại còn có thể khống chế nữa. Trong những cái chế độ như vậy thì các bạn không cô đơn một mình, nên là cái việc mà các bạn chọn rồi được đồng đội hoặc là bot nó hỗ trợ là điều có. Bởi vậy việc tấn công của bạn nó sẽ ok hơn. Thế còn với một con Eclipse thì sao? Với một con Eclipse thì các bạn kiểu không khống chế được người ta mà người ta cũng không khống chế được các bạn ấy, thì mọi người nếu mà cứ chạy lên đấy thì chắc chắn là cái việc các bạn bị tấn công nó sẽ dễ hơn. Và hơn hết là cái việc chạy thôi ấy, nó cũng chưa hẳn là cái thực sự là một cái công cụ quá là mạnh để giúp bạn kiểm soát trận đấu. Ở những cái chế độ khác ấy, cá nhân mình chơi cũng như là nhìn thấy những cái nạn nhân từng bước vào cái vết xe đổ, đó chính là cầm Eclipse chơi những cái chế độ mà 5v5 ấy, thì việc một con Eclipse chạy lên công ấy nó là hết sức là ngớ ngẩn các bạn ạ, và dễ dàng bị hạ lắm. Nhưng mà nếu mà cầm một con Surge ấy, thì kiểu quan sát rồi khống chế, có thể khống chế được 2-3 con cùng một lúc ấy, thì lúc đó các bạn lại an toàn và có thể là tấn công xong rồi đi về hoặc tìm chỗ nào ẩn nấp rồi lại tấn công tiếp, nó điều tuyệt vời hơn. Còn cứ cầm con Eclipse lóng ngang lóng ngóng chạy vào, nó chẳng giải quyết được vấn đề gì cả. Tiếp đến chúng ta sẽ nói về chế độ 2v2. Ở trong chế độ 2v2 này thì mình thấy là ngang nhau, cả Eclipse và Surge đều là những sự lựa chọn vô cùng là mạnh mẽ. Nhưng mà nói về những cái kèo như kiểu gặp Nomad hoặc Barton ấy, thì mình thấy là Surge nó ok hơn các bạn ạ. Còn Eclipse như mình đã nói rồi, các bạn không khống chế được nó đúng không? Nó không khống chế được các bạn cũng không khống chế được nó đâu. Thì cái việc trao đổi sát thương qua lại ấy, nó sẽ khiến các bạn gặp yếu thế hơn. Các bạn rất khó để tiếp cận những con ý, kiểu các bạn sẽ gặp nguy hiểm nếu mà cố gắng dùng Eclipse tiếp cận những con kiểu Nomad hoặc là Barton. Nhưng mà nếu mà các bạn giữ khoảng cách ấy, thì các bạn cũng bị nó cấu ngược trở lại ấy. Mọi người hiểu ý mình không? Tại sao ở đây mình lại lấy hai ví dụ đó là Nomad và Barton? Tại vì hai con này mình gặp rất là nhiều luôn, kể cả cái tài khoản cái chay của mình cũng gặp quá là nhiều các bạn ạ. Hai con này dân nạp nó rất là thích. Nhưng mà nếu mà có Surge thì mọi chuyện nó lại khác. Cái việc mình giữ khoảng cách này, hoặc là khống chế một con Nomad này, phá khiên một con Barton rồi lao đến khống chế nó là một cái điều rất là bình thường. Và mình cảm thấy là phong cách tấn công đó thì an toàn hơn là việc mình cầm một con Eclipse. Suy cho cùng ấy, việc chọn con nào còn tùy thuộc vào phong cách cày của mọi người. Nếu như các bạn chỉ là một người bận rộn, chơi được những cái sự kiện, event, là làm nhiệm vụ các thứ ấy, thì theo mình là Surge sẽ là sự lựa chọn tuyệt vời hơn. Nó khống chế rồi nó di chuyển kiểm soát bản đồ rất là tốt, hoặc cũng có thể là hỗ trợ đồng minh rất là tuyệt vời. Còn với một con Eclipse, cá nhân mình vẫn thấy rằng là nên dùng trong cái giải đấu FFA. Thì đây thực sự là một cái nơi dành cho con này. Nó giúp việc là bị đi chạy qua chạy lại nó không bị khống chế bất ngờ, các bạn sẽ có những cái điểm hạ gục liên tục ấy. Còn những cái chế độ khác ấy, thì mình thấy là chơi Eclipse nó phải rèn giữ hơn rất là nhiều. Việc đâm lao vào hẳn một nhóm đang đứng ấy, nó cũng chả giải quyết vấn đề gì cả. Tóm lại thì các bạn vẫn phải mua cả hai con thôi. Còn mua con nào đầu tiên ấy thì mọi người cũng phải hỏi bản thân các bạn là các bạn có nhiều thời gian chơi giải đấu hay không. Nếu mà các bạn không có nhiều thời gian tham gia giải đấu ấy, thì theo mình là các bạn nên mua Surge đầu tiên. Còn nếu các bạn có nhiều thời gian tham gia giải đấu thì Eclipse sẽ là sự lựa chọn tuyệt vời. Giải đấu thì nó vừa có FFA vừa có 5v5 đúng không? Nhưng mà nếu mà các bạn cày trong FFA thì mình thấy là điểm nó nhiều hơn, điểm trong FFA nhiều hơn, nên là việc có một con Eclipse ấy, các bạn cày thì nó sẽ nhiều hơn những người khác đúng không? Còn trong 5v5 ấy thì cho dù là Surge hay là Eclipse thì cái điểm nó cũng không nhiều. Tất nhiên là mình nói là Surge nó sẽ tốt hơn trong việc khống chế hoặc là di chuyển, chạy thoát hoặc là tiếp cận đối phương ấy. Tuy nhiên chừng đó thôi, nó cũng không khiến các bạn cày điểm quá là ghê ấy, mà cày điểm ghê nhất vẫn là trong giải đấu FFA. Và trong giải đấu FFA ấy, thì theo mình là Eclipse sẽ là sự lựa chọn tốt hơn. Video của mình hôm nay đến đây thôi. Bản thân mình thì vẫn sẽ mua Surge đầu tiên, tại vì mình cũng chả tham gia giải đấu nhiều ấy, mà mình chủ yếu tham gia chơi cứ điểm với cả 2v2. Đó thực sự là nơi mình gặp những cơn ác mộng như kiểu là Nomad hoặc Barton.
thì việc có một con Surge nó sẽ giúp mình tự tin hơn rất là nhiều, và có thể là vã thẳng mặt hai con ấy luôn ấy. Còn với kiểu Eclipse ấy, mình chơi ấy, có thể chịu những cái tác nhân nó cấu, mình không làm gì được nó, kiểu nó không khống chế được mình, nhưng mà mình cũng chả khống chế được nó. Việc của mình là đối đầu với những cái con trâu bò ấy, nó cũng khá là khó khăn. Nói đến đây thì lại nói tiếp là các bạn bảo là trong FFA thì thiếu gì Nomad với cả Button đúng không? Thì việc mọi người tàng hình ấy thì các bạn cũng có thể lựa chọn mục tiêu, các bạn cũng có thể lựa chọn mục tiêu để các bạn chạy đến các bạn chơi thôi. Như bản đồ cả chục con mà chưa có phải ít gì đâu. Còn nếu mà 2v2 ấy thì chắc chắn rồi, các bạn phải chơi, phải đối mặt, không thể né được. Né là nó dồn các bạn các bạn không né được, các bạn phải ấy thôi. Nói vậy thôi chứ đồ phải cực kỳ ngon ấy thì cầm Eclipse mới tự tin vá hai con kia được. Chứ còn kiểu các bạn đồ kiểu xoàng xoàng ấy, cũng không có nhiều cái ghép các thứ gì ngon ấy, thì mình thấy là khống chế rồi ra chơi chúng nó vẫn ngon hơn là việc các bạn cứ chạy lon ton. Cái kiểu các bạn dùng Surge thì các bạn sẽ có thời gian để gây sát thương, đối phương không làm được gì ấy. Còn các bạn dùng Eclipse các bạn phải có đồ rất là ngon, nếu không kiểu các bạn bắn nó thì nó cũng bắn được các bạn ấy, mà các bạn không đồ ngon, không sốc được nó trước ấy thì người nằm là các bạn, đúng không? Trên đây chính là quan điểm của mình về việc lựa chọn cái nào. Mọi người hãy xem và tham khảo. Hai con này mình nhấn mạnh là nó là hai cái thành phần rất là đặc biệt của trò chơi. Một con thì khống chế rất là kinh, còn một con thì lại không, gần như là chả chịu cái tác dụng khống chế gì cả. Lời khuyên của mình đến đây thôi. Hy vọng xem video này của mình xong ấy thì các bạn hãy nhìn vào kho đồ, nhìn vào kho cày ghép của các bạn, rồi nhìn vào cái cách mà các bạn đang cày trò chơi để các bạn có cái sự lựa chọn chính xác nhất nhé. Mình đưa ra lời khuyên tư vấn thôi, còn mình không biết là mọi người như nào, đúng không? Thì việc còn lại là các bạn phải quyết định, tự nhìn nhận những gì các bạn đang có và các bạn đang làm, rồi đưa ra cái sự lựa chọn như mình đã khuyên nhé. Nếu thấy video hay và hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.